Hai lời nói của tôi khiến bố tôi phải tốn mấy chục triệu. Có một thời gian, bố tôi kinh doanh kiếm được nhiều tiền. Mỗi ngày đều ăn uống no say, không lo nghĩ gì. Một hôm về nhà, tôi bỗng thấy bố mặc quần áo cũ lại còn chắc phá. Nhà cũng trống trơn, chả có nhẽ. Mới có vài ngày, gia đình lại phá sản. Tôi vội hỏi bố chuyện gì đang xảy ra. Bố liếc nhìn tôi rồi bảo, bố đã giấu hết đồ đạc. Tại sao phải vậy? Con sẽ không hiểu được đâu. Có vài người họ hàng xa đến chơi. Con biết đấy, bố không thích khoe khoang. Chưa kể, từ trước tới giờ, họ luôn nghĩ mình có tiền, có quyền, nên rất xem thường gia đình chúng ta. Lần này đột ngột qua thăm, chắc chắn là có lý do. Con về đúng lúc đó, đi hái rau rừng với bố. Tại sao phải hái rau rừng? Con phải hiểu câu, chó ăn quen mồm, nấu cho họ ăn ngon, để rồi họ ở lại đây mãi thì sao? Khi mấy ông bác đến, bố đã chuẩn bị xong một bàn ăn. Tất cả đều là rau dại trên rừng. Chúng tôi đường xá xa xăm đến đây, giàu có mà đãi khách vậy à? Mấy ông bác nhìn mâm cơm mà chảy nước mắt. Nhà tôi xưa nay vẫn nghèo như vậy mà. Chứ nếu giàu như các bác, tôi đã làm thịnh soạn hơn rồi. Kết quả là mấy ông bác không thèm ngồi, bố đành phải ăn một mình. Tôi cũng đang rất đói, nhưng nhìn mớ rau dại đó, cộng thêm tay nghề của bố, cháu còn không dám ăn. Tôi đành chạy xuống hầm, lấy một chiếc đùi gà, lẻn vào phòng ăn. Tình cờ bị một ông bác phát hiện. Ông ta thấy vậy, vừa nói vừa đùa, cu bờm, mang đùi gà lại đây cho bác cắn miếng. Tôi nghe xong thì sợ hãi, lùi lại 3 bước và nói với bác rằng, bố cháu nói các bác là cháu ăn quen mồm, bác không thể ăn thứ này được, chỉ có thể ăn rau rừng. Ông bác chết lặng khi nghe tôi nói điều này. Bố ở trong nhà nghe được, xấu hổ gãi đầu liên tục, chạy vội ra ngoài, tức giận cầm đùi gà ném cho chó ăn. Đúng là đồ ngu, đồ ăn hại. Ba ông bác ngờ ngác trước hành động của bố. Chú thà cho chó ăn, cũng không muốn cho tôi ăn. Người có tiền cũng không dám làm vậy. Bố bối rối không biết nói gì. Tôi nhanh chóng trả lời thay bố. Chắc chắn là vậy rồi. Bố bảo bác không thể ăn ngon, vì nếu ăn ngon, bác sẽ ở đây ăn trực mãi. Sao tao lại có thể đẻ ra loại con như mày được chứ? Mấy ông bác nghe xong, cũng mặt dày, không hề có ý định rời đi. Kéo bố vào nhà, bắt đầu giảng giải đạo lý. Hồi bé tôi đã cho chú nửa cây kẹo, tôi cho chú một ngụm nước ngọt, còn tôi cho chú nửa viên bi. Nếu như không có chúng tôi, liệu rằng chú còn sống đến ngày hôm nay nữa không? Những câu nói này khiến bố tôi thấy tội lỗi. Một bữa ăn thịnh soạn đã được mang lên. Sau khi mấy ông bác rời đi, tôi đã bị đánh một trận nhớ đời. Không phải vì bố tiếc một mâm cơm, mà các ông bác đã vay bố mấy chục triệu. Đã nhiều năm rồi, không thấy ai trả lại một xu. Mỗi lần bố gọi điện chỉ nghe thuê bao quý khách. Tôi bị đánh như vậy, đúng là không oan. Nếu số tiền đó để cho tôi tiêu thì tuyệt vời.